Mỹ nữ à, chào nhị cô là người làng ma cô phải không? Này hai mỹ nữ à, đừng đi vội mà tán gẫu vài câu đi chứ. Này gớm nhị cô em này chạy nhanh thật đấy. Tán gẫu vài câu cũng đâu có làm, các cô mang bầu đâu làm gì mà căng thế này. Hạo Tử, hai anh em mình ra đằng trước xem sao. Anh em đừng đuổi nữa. Ban ngày các cậu không thể vào làng ma cô đâu. Nhị vị ơi thôi thì đừng phí sức nữa. Ngôi làng ma cô này, ban ngày phụ nữ ở đây không được phép nói chuyện với đàn ông đâu, và càng không được phép cho đàn ông vào làng. Đây là quy tắc của họ rồi. Đừng thấy ban ngày, phụ nữ của họ ai cũng tỏ vẻ xa lánh người lạ, nhưng một khi màn đêm buông xuống, từng người một thôi đều bốc lửa lên đấy. Đặc biệt là cô gái tôi hẹn đây, tên là Vân Nhu. Ôi trời, cái vòng eo nhỏ của cô ấy mềm như nước vậy. Trời ơi Hạo Tử nghe thấy chưa? Chỗ này đó nha, từ quý cô cho đến chị đẹp tất cả đều có cả. Chỉ cần cậu đến một đêm thôi, đảm bảo cậu sẽ quên sạch bạn gái cũ ngay. Nhưng mà nếu chỗ này thật sự tốt như lời anh nói, thì tại sao bây giờ chỉ có ba anh em mình thôi vậy? Theo lý mà nói, phải có rất nhiều đàn ông xếp hàng đến mới đúng chứ. Này cậu ăn gì mà khờ khạo thế hả? Cả cái làng này chỉ có ba anh em mình tận hưởng, không phải sướng sao? Lẽ nào cậu còn muốn một đống đàn ông tranh giành với cậu à? Này đúng rồi, tôi phải nói với các cậu chuyện này. Cái kiểu tẩu hôn ở làng ma cô này, tuy nói là thuận tình vừa ý, nhưng mà các cậu tuyệt đối không được ép buộc họ đâu. Sau khi vào nhà rồi, trước hết hãy nói vài lời ngọt ngào với họ rồi. Nếu hai bên nhìn nhau vừa mắt thì việc này sẽ thành công. Nhưng từ từ, còn một việc quan trọng nữa phải nhắc nhở các cậu. Trước khi trời sáng, nhất định phải rời khỏi phòng. Nếu không thì... Này yên tâm đi, tối nay đại gia đây sẽ cho mấy cô em đó biết thế nào là một người đàn ông dũng mãnh thực sự. Đi thôi. Ôi trời này anh à, nhớ theo dõi kênh mình để xem phim tiếp theo nhé. Thôi được rồi, đừng nhìn chằm chằm nữa ưng. Căn phòng nào thì chọn căn đó đi, đảm bảo các cậu luôn sướng như tiên chết đi sống lại. Vậy thôi không nói với các cậu nữa, tôi phải đi tìm cái eo thon của mình đây, sáng mai tập hợp ở chỗ cũ nhé này. Này Hạo Tử, cậu tự chơi vui vẻ nhé này anh à. Sao chỗ này không có một bóng người nào vậy? Càng nhìn càng thấy kỳ lạ mà. Đây là... Xin chào, xin hỏi, anh là đàn ông à? Không phải nói là làng ma cô chỉ toàn phụ nữ thôi sao? Lại chích thêm một tên nữa rồi. Gì vậy chích sao? Một xác, hai xác, ba xác, bốn xác đều chích hết này có ý nghĩa gì? Nói rõ ràng cho tôi nghe đi. Trời khô đất nước. Là cô ấy sao? Cô ấy có ý gì đây? Cô ấy muốn mình trèo cửa sổ vào sao? Trèo thì trèo. Cô ấy muốn mình đi giày cho cô ấy sao? Sao vậy? Không có gì cả. Anh ngồi xuống trước đi, em đi rót cho anh chén trà nhé. Cô gái này trông còn căng thẳng hơn cả mình nữa. Sao thế? Đừng động tôi, đây có thuốc.
Cảm ơn nhé, em cảm thấy thoải mái hơn nhiều rồi. Em tên là Lương Thiến Thiến, còn anh tôi gọi là Trần Hảo. Vậy anh Trần Hảo, anh thấy em có xinh không? Nhớ theo dõi kênh mình để xem phim tiếp theo nhé, rất rất xinh. Đúng rồi, tại sao cô lại bảo tôi đi vào bằng cửa sổ chứ? Bởi vì đây là lần đầu tiên của em, chỉ chừa cửa sổ không chừa cửa chính. Sau khi qua lần đầu tiên xong mới có thể đi vào bằng cửa chính được. Vậy tôi là người đàn ông đầu tiên của cô sao? Xin lỗi nhé, tôi nói chuyện không có suy nghĩ gì mấy. Không sao cả, một đêm tuyệt vời. Chúng ta hãy bắt đầu sớm nhé.